Bạn đang ở Việt Nam thấy rằng đất nước của chúng ta rất rộng lớn so với rất nhiều quốc gia khác ở trên thế giới. Đi từ Bắc vào Nam thì cũng không phải là chuyện đơn giản. Ngắm nhìn những cánh đồng lúa xanh mướt rất rộng, những dãy núi chập trùng rất dài. Một đất nước rộng hơn 330.000 km vuông và diện tích cũng đang được mở rộng một phần nhờ những phần bãi bồi. Bạn đã thấy diện tích nước ta mênh mông lắm rồi. Giờ hãy thử hình dung một đất nước to đến mức khiến Việt Nam trông chỉ như một hạt cát. Nước này không rộng gấp đôi, không rộng gấp 3, không rộng gấp 4, không rộng gấp 10 mà rộng gấp 51 lần Việt Nam. Đó chính là Liên bang Nga, một đất nước khổng lồ. Liên bang Nga có từ băng tuyết, có cả rừng taiga, có cả thảo nguyên. Một đất nước rộng nhất thế giới, trải dài trên diện tích 17,1 triệu km vuông, gấp 51 lần Việt Nam. Trải dài từ biển Baltic cho đến Thái Bình Dương. Liên bang Nga đã băng qua 11 múi giờ, nhưng đó là câu chuyện trước đây. Còn bây giờ, nước này thu hẹp lại còn 9 múi giờ. Nhưng 11 hay là 9 thì đều là rất lớn. Vậy Nga quản lý đất nước của mình như thế nào trên một lãnh thổ rộng lớn bậc nhất của hành tinh? Họ có chia thành các tỉnh giống như Việt Nam chúng ta hay không? Để dễ hình dung kích thước của nước Nga, hãy bắt đầu từ một phép so sánh đơn giản. Việt Nam với các tỉnh thành, tương lai là 34 tỉnh thành, là một bức tranh ghép vừa đủ để quản lý. Diện tích cả nước chỉ hơn 330.000 km vuông. Và diện tích này thì nhỏ đến mức có thể nhét vào lãnh thổ nước Nga đến 51 lần. Nếu bạn lái xe từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh, bạn sẽ đi khoảng 1.700 cây số. Bạn đã thấy rất xa và hơi oải. Nhưng ở Nga, quãng đường đó chỉ là một chuyến đi rất ngắn mà thôi. Để băng qua Nga, từ Kaliningrad ở phía tây cho đến Vladivostok ở phía đông, nếu mà lái xe thì phải vượt qua hơn 10.000 cây số, đi qua nào là rừng rậm, nào là núi cao, nào là sa mạc, nào là thành phố, nào là cả những vùng băng tuyết, nào là rất nhiều loại địa hình khác nhau. Như thể chúng ta đang có một chuyến du ngoạn vòng quanh trái đất, hoặc thậm chí là đi qua những hành tinh khác nhau. Và nếu lái xe liên tục từ Kaliningrad ở phía tây cho đến Vladivostok ở phía đông, hai thành phố nổi bật của nước Nga, thì sẽ phải lái trong vòng tổng cộng là 135 giờ, ở đây với điều kiện là không ăn và không ngủ. Quy mô của nước Nga không chỉ nằm ở địa lý, với hơn 140 triệu dân thì Nga cũng đông dân hơn Việt Nam, 100 triệu dân. Tất nhiên nếu mà so về mật độ dân số thì con số này của nước Nga sẽ khiêm tốn nhiều hơn so với Việt Nam. Nga là nhà của hơn 190 dân tộc, họ nói hàng chục thứ ngôn ngữ khác nhau, từ tiếng Nga cho đến tiếng Tata, tiếng Chechen hay là tiếng Yakut. Việt Nam chúng ta tuy đa dạng nhưng thống nhất hơn về mặt ngôn ngữ và văn hóa, với tiếng Việt là chủ đạo. Bởi vậy nên cái sự đa dạng của nước Nga đòi hỏi một hệ thống quản lý vừa đủ chặt chẽ để giữ đoàn kết, vừa đủ linh hoạt để tôn trọng sự khác biệt. Vậy Nga làm thế nào để điều hành cả một đất nước rộng lớn đến như vậy? Trước tiên phải khẳng định Nga là một liên bang và chúng ta phải gọi họ đầy đủ là Liên bang Nga, khác xa với hệ thống tập trung của Việt Nam. Trong khi Việt Nam chúng ta chia thành 34 tỉnh thành trong giai đoạn tới, thì Nga lại phân chia lãnh thổ của họ thành 85 chủ thể liên bang, mỗi nơi có chính quyền, có luật pháp và có bản sắc riêng. Những chủ thể này không đồng nhất, không ngang hàng như các tỉnh, các thành phố ở Việt Nam, mà lại được chia thành 6 loại tùy thuộc vào lịch sử, tùy thuộc vào dân tộc và tùy thuộc cả vào tầm quan trọng chiến lược. Và hãy cùng điểm qua họ chia thành 6 loại như thế nào. Trước hết là 21 nước cộng hòa, ví dụ như là nước Cộng hòa Tatarstan hay là nước Cộng hòa Chechnya, nơi sinh sống của những dân tộc thiểu số. Những nước cộng hòa này thuộc Liên bang Nga, có hiến pháp riêng, có ngôn ngữ chính thức riêng biệt bên cạnh tiếng Nga và được tự trị khá nhiều. Bạn có thể hình dung, chúng giống như những quốc gia nhỏ trong lòng nước Nga, được phép giữ gìn văn hóa riêng biệt nhưng vẫn phải trung thành với Moscow. Tiếp theo là 46 oblast giống như là các tỉnh, do các thống đốc được Kremlin bổ nhiệm để quản lý. Moscow Oblast được bao quanh thủ đô, đó là một ví dụ sinh động. Thứ ba đó là có 6 krai. Krai thì cũng tương tự như Oblast nhưng thường nằm ở những vùng biên giới, ví dụ như là Krasnodar Krai ở gần Biển Đen, mang hơi hướng lịch sử của những vùng đất mở rộng. Tiếp đó lại có thêm 3 thành phố liên bang, đây là 3 thành phố đặc biệt gồm có Moscow, Saint Petersburg và Sevastopol. Sevastopol là một thành phố vẫn có những sự tranh cãi. Những thành phố này thì hoạt động như những tiểu bang thành phố với ngân sách và quyền lực ngang ngửa cả một vùng. Dạng thứ 5 đó là 4 okrug tự trị, ví dụ như là Chukotka, thường dành cho những dân tộc bản địa ở những vùng rất xa.
Và dạng thứ 6, dạng cuối cùng, chỉ có một oblast tự trị duy nhất, đó là Jewish Autonomous Oblast ở Viễn Đông. Đây là một di sản lịch sử rất kỳ lạ. Mỗi một chủ thể trong số 85 chủ thể liên bang của nước Nga lại có nghị viện và lãnh đạo riêng, nhưng Điện Kremlin luôn là người đứng đầu. Khác với Việt Nam, nơi Trung ương chỉ đạo trực tiếp cho các tỉnh, thì Nga pha trộn giữa kiểm soát Trung ương và tự do ở những vùng miền. Tổng thống Nga sẽ là người bổ nhiệm thống đốc cho các oblast và các krai, đảm bảo được sự trung thành, trong khi các nước cộng hòa được bầu lãnh đạo riêng, tạo một không gian tự quản. Và để kiểm soát hệ thống rộng lớn này, Nga gom tổng cộng 85 chủ thể của mình vào 8 khu vực liên bang. Mỗi khu vực có một đặc phái viên tổng thống, giống như là giám sát viên của cả một vùng, đảm bảo chính sách từ Moscow được thực hiện một cách trơn tru. Với hệ thống này, nó tạo ra sự cân bằng, bởi vì khi mà sở hữu một diện tích rộng lớn và sự đa dạng về mặt địa lý như vậy, thì Nga không thể quản lý giống như Việt Nam, nơi mà một ngôn ngữ và một văn hóa tương đối thống nhất giúp mọi thứ đơn giản hơn. Hãy thử tưởng tượng việc phải điều phối một chính sách qua cả chục múi giờ. Khi mà mặt trời mọc ở Vladivostok thì ở Moscow vẫn còn đang ngủ. Rồi hãy thử nghĩ đến việc quản lý những người chăn tuần lộc ở Chokukka. Rõ ràng là họ rất khác so với những người kinh doanh, những người buôn bán ở Moscow. Và những người này thì cũng rất khác so với cộng đồng Hồi giáo ở Dagestan. Nhưng mà tất cả đều nằm trong một quốc gia, đó là Liên bang Nga. Cách quản lý của Nga vừa là một liên bang, vừa mang tính chất tập trung lại vừa linh hoạt, cho các vùng đủ tự do để hài lòng, nhưng vẫn giữ được quyền lực tối cao ở Trung ương. Nhưng đấy là bây giờ Liên bang Nga còn quản lý đơn giản hơn. Thời Liên Xô thì hệ thống còn phức tạp hơn rất nhiều, với hàng loạt các cấp độ từ nước Cộng hòa cho đến khu tự trị. Khi Liên Xô tan rã vào năm 1991, Nga phải đối mặt với khủng hoảng. Một số nước Cộng hòa như là Chechnya đòi độc lập, đe dọa xé tan liên bang. Thế nên từ những năm 2000, thì Tổng thống Nga Vladimir Putin đã siết chặt kiểm soát. Ông tạo ra các khu vực liên bang, giảm quyền lực của lãnh đạo vùng và biến thống đốc thành người do Điện Kremlin bổ nhiệm thay vì do dân bầu. Ông cũng sáp nhập các chủ thể nhỏ, những nơi mà dân cư thưa thớt để quản lý một cách hiệu quả hơn, giống như kế hoạch sáp nhập các tỉnh thành mà Việt Nam chúng ta đang tiến hành. Tất nhiên, cái gì cũng có hai mặt của nó. Sự tập trung này cũng có cái giá. Nó đảm bảo được sự ổn định cho một đất nước mà ly khai có thể gây ra những thảm họa, nhưng đôi khi lại khiến tiếng nói của những địa phương nhỏ bị lấn át. Các nước Cộng hòa như là Cộng hòa Tatarstan vẫn đòi hỏi thêm tự trị, trong khi những vùng xa xôi như là Chokutka lại phụ thuộc rất nặng vào trợ cấp liên bang để mà tồn tại. Quản lý nước Nga giống như là đi trên dây, chặt quá thì gây bất mãn, mà lỏng quá thì lại dễ tan rã và vấp ngã. Giờ hãy đến với một số cái nhất của các chủ thể liên bang tại nước Nga. Đầu tiên là chủ thể liên bang có diện tích lớn nhất, đó là Cộng hòa Sakha hay còn gọi là Yakutia. Đây là một vùng đất rất rộng lớn, rộng hơn Việt Nam đến 10 lần, trải dài trên diện tích là gần 3,1 triệu km vuông và nằm ở đông bắc Siberia. Và đây chính là đơn vị hành chính lớn nhất thế giới. Nếu tồn tại độc lập, nó sẽ là quốc gia lớn thứ 8 trên thế giới, lớn gần bằng Ấn Độ và lớn hơn cả Argentina. Yakutia là một vùng đất của những thứ rất cực đoan và khó sống. Ở đây thì có mỏ kim cương, nhưng mà kim cương thì lại nằm dưới lớp băng vĩnh cửu và mùa đông lạnh đến âm 50 độ C cũng là chuyện bình thường. Thủ phủ là Yakutsk, đây là một trong những thành phố lạnh nhất ở trên trái đất. Yakutia là nhà của người Sakha. Họ chiếm khoảng một nửa trong tổng số gần 1 triệu dân. Họ sống cùng với người Nga và những dân tộc khác. Là một nước cộng hòa, Yakutia có hiến pháp riêng và ở hiến pháp này thì thúc đẩy sử dụng tiếng Sakha. Nhưng mà kinh tế thì phụ thuộc nặng vào trợ cấp từ thủ đô Moscow và nhu cầu kim cương, vàng ở trên thế giới. Nói tóm lại là khai thác khoáng sản được bao nhiêu tiền thì bán, còn lại thì Trung ương sẽ tiếp tục viện trợ. Quản lý vùng này đúng là một cơn ác mộng về mặt hậu cần. Nhiều làng xã chỉ đến được bằng máy bay hoặc là đường băng tồn tại chỉ vào mùa đông mà thôi. Nhưng mà chỗ này rất nhiều tài nguyên. Tài nguyên chiến lược khiến nó trở thành một viên ngọc quý của nước Nga. Nó được quản lý bằng sự kết hợp giữa niềm tự hào của người dân địa phương và sự giám sát từ thủ đô xa xôi Moscow. Vậy còn chủ thể liên bang nhỏ nhất của nước Nga, đó là nơi nào? Đó là Kaliningrad Oblast với diện tích chỉ là 15.100 km vuông, tức là nhỏ hơn cả một số tỉnh của Việt Nam, nhỏ hơn cả tỉnh Nghệ An của nước ta. Vùng này thì nằm kẹp giữa Ba Lan và Litva, nằm bên biển Baltic. Kaliningrad là một vùng đất nằm tách biệt, không nối liền với phần còn lại của nước Nga. Đây là một phần của lịch sử và vùng này được lấy từ Đức từ sau Thế chiến thứ hai.
Nay nó là tiền đồn chiến lược với hạm đội biển Baltic của Nga. Với dân số khoảng 1 triệu người, Kaliningrad đông đúc so với diện tích của nó, nhưng cũng không phải là đông đúc so với diện tích trung bình khắp nơi trên thế giới. Thủ phủ cũng tên là Kaliningrad, nhộn nhịp với những kiến trúc kiểu châu Âu và các cảng biển để kết nối Nga với thế giới. Quản lý vùng biệt lập này thì đòi hỏi một sự phối hợp cực kỳ chặt chẽ với Moscow, đặc biệt là về đường tiếp tế, vì đường bộ phải đi qua các nước, trong đó có những nước NATO. Dù nhỏ, Kaliningrad có tầm quan trọng trong địa chính trị với nước Nga và là một bài toán độc đáo trong hệ thống liên bang của Nga. Vậy còn chủ thể liên bang có dân số đông nhất của nước Nga, đó chính là Moscow. Moscow là một thành phố liên bang. Thành phố liên bang này có dân số hơn 12 triệu người, là trái tim, là nhịp đập của nước Nga, vượt xa Saint Petersburg, dân số hơn gấp đôi Saint Petersburg. Và nếu tính cả vùng ngoại ô, khu đô thị Moscow có thể có dân số khoảng 20 triệu người hoặc nhiều hơn nữa, tức là cũng nhiều hơn nhiều quốc gia tại châu Âu. Moscow không chỉ là một thành phố, mà là một chủ thể liên bang nằm ngang hàng với các vùng khác, có thị trưởng, có ngân sách riêng. Đây là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa của nước Nga. Nơi này có điện Kremlin, nơi này có quảng trường đỏ và nơi này có những tập đoàn toàn cầu. Quản lý Moscow lúc này thì không khác gì điều hành một quốc gia nhỏ. Hạ tầng từ tàu điện ngầm biểu tượng của nước Nga cho đến những tòa nhà chọc trời đòi hỏi những nguồn đầu tư khổng lồ. Nhưng Moscow tạo ra một sự giàu có lớn. Moscow ước tính tạo ra khoảng 1/3 GDP của nước Nga và nó mang lại quyền lực mà các chủ thể liên bang khác phải ganh tị. Nói một cách dễ hiểu, bạn có nhiều tiền thì bạn cũng có nhiều quyền. Chủ thể liên bang thưa thớt dân nhất đó là Chukotka. Đây là một góc vắng vẻ của nước Nga với dân số chỉ khoảng 50.000 người, tức là nhiều hơn số khán giả tối đa trên sân Mỹ Đình chỉ là 40.000 người thôi. Và nó nằm rải rác trên diện tích lên đến hơn 700.000 km vuông, một diện tích nhiều hơn gấp đôi diện tích của Việt Nam, có nghĩa là đi cả ngày trời có khi còn chẳng gặp ai. Nơi này thì nằm ở vùng Viễn Đông, tức là phía đông xa xôi của nước Nga. Nhìn qua eo biển Bering thì đã thấy Alaska, một phần của nước Nga, bây giờ đang thuộc về nước Mỹ. Chukotka là vùng đất của băng tuyết và của những người chăn tuần lộc, nơi mà những người bản địa ở đây và cả những người Nga sinh sống vật lộn trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Sự thưa thớt của vùng đất này khiến việc quản lý rất khó khăn. Thủ phủ đây là một chấm nhỏ nằm giữa biển tuyết với dân số chưa đến 15.000 người. Nơi này sống nhờ vào trợ cấp liên bang để có thể sưởi ấm qua mùa đông, để có thể có thực phẩm để ăn, và tất cả đều được vận chuyển với một chi phí lớn vì nó nằm lắt lẻo riêng mình ở một chỗ. Nhưng nó lại rất quan trọng về mặt chiến lược với những bến cảng hướng ra khu vực Bắc Cực và những mỏ khoáng sản. Như vậy chúng ta có một phép tính tổng hợp như thế này. Các chủ thể liên bang của Nga, từ sự bao la rộng lớn của Yakutia đến sự vắng vẻ của Chukotka, cho thấy sự tài tình và áp lực trong cách quản lý nước Nga rộng lớn. Khác với Việt Nam, nơi các tỉnh có những sự chênh lệch nhưng vẫn là tương đối đồng đều về kích thước, văn hóa, các chủ thể của Nga khác nhau đến chóng mặt, có thể nói là một trời một vực. Chính sách ở mỗi vùng thì đòi hỏi một cách quản lý khác nhau, văn hóa của mỗi vùng cũng đòi hỏi một cách quản lý khác nhau, diện tích của mỗi vùng tương đương cũng như vậy. Sự đa dạng này cũng định hình bản sắc của nước Nga. Niềm tự hào của Sakha tại Yakutia hay phong cách châu Âu của Kaliningrad đều mang tham vọng toàn cầu của Moscow, và cội rễ bản địa của những nơi này chính là một phần để dệt nên một tấm thảm đa quốc gia của nước Nga rộng lớn. Quản lý những vùng này không chỉ cần một bộ máy mà còn cần một tầm nhìn về việc làm thế nào để những người Nga cùng sống trên diện tích 17,1 triệu km vuông đều cảm thấy hài lòng. So với Việt Nam thì sao? Việt Nam nhỏ hơn 51 lần, nhưng chúng ta cũng có những thách thức riêng. Tinh gọn tỉnh thành, cân bằng đô thị với nông thôn và giữ gìn sự thống nhất văn hóa là những gì mà Việt Nam chúng ta đang làm, nhưng nhiệm vụ của chúng ta rõ ràng là vẫn đơn giản hơn so với những gì mà nước Nga đang thực hiện. 85 chủ thể liên bang gom thành 8 khu vực là minh chứng cho sự khéo léo của con người, sự khéo léo của người Nga trong việc quản lý những điều tưởng chừng như không thể. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.